located in the west of Hanoi, Hatay became part of the capital in 2008. Not only famed for picturesque rural landscapes, wide ranges of culture and historical sites, and hundreds of handicrafts villages, this rural area is also well known for many simple yet fascinating delicacies. During our trip to the land of hundreds of crafts, we visited a small village which is located near the Đáy River. We also have a chance to taste a simple dish which represents the life of local people here. Bác ơi, cái bánh giò này là có xuất xứ từ đâu ạ? Bánh giò này xuất xứ từ làng quê gia truyền của xã Đắc Sở này từ ngày xưa. Tại sao nó lại có tên gọi là bánh giò hả bác? Nguyên liệu của nó là giò của cái quả vỏ hột đốt ấy, xong đánh mới vôi thành nước xong chan với gạo. Thì là nó thành nước giò. This small golden brown cake is called a bánh giò, or literally translated as ash cake. And this is a specialty of Đắc Sở village in Hoài Đức district. But you know, you can find it almost everywhere across the country, from the northern provinces of Vĩnh Phúc and Lạng Sơn to the central province of Quảng Nam. However, bánh giò in Đắc Sở village has made a name for itself as one of the most original in terms of ingredients and flavors. Thật ra cháu ăn bánh giò rất là nhiều lần rồi, nhưng mà cháu chưa bao giờ làm thử loại bánh này, thì không biết là làm bánh giò có khó không hả bác? Đối với bác thì dễ, nhưng đối với cháu thì khó. Nếu mà cháu có muốn học thì chốc cháu về nhà bác có dạy. Vâng, thế thì bác cho cháu về làm cùng bác nhé. Dạ, mình đi cùng nhé. I was lucky to meet Mrs. Tạ Thị Ninh, a resident of Chùa Village in Đắc Sở commune of Hanoi. She kindly agreed to show me how to make bánh giò. Well, Mrs. Ning has been making bánh giò for more than 20 years. And for such an experienced person like her, making bánh giò is not difficult at all. But to make a perfectly golden brown cake does require some skills. And right now I'm gonna find out. Mrs. Ning has a very beautiful and useful garden in which she grows almost all the ingredients for her special cakes, except for the sticky rice. I follow her to the garden to pick some zong leaves. It's best to use medium-sized zong leaf as they are suitable for the shape of a bánh giò. The leaves are cleaned carefully and then dried out. Cái vỏ mỏng này phơi lên xong rồi đốt thành giò. Thế là ta lấy giò ta đánh, ta lấy nước để chan vào cái gạo nếp thế là làm. Tại sao mình lại đốt vỏ bưởi chứ không phải là các loại vỏ? Vì cái vỏ bưởi này nó quá nhiều chất dầu, còn các loại khác là không có chất dầu. Thế bưởi này thì mình cần bao nhiêu vỏ bưởi trong một lần? Cái vỏ bưởi này hao lắm, đốt 7 bì vỏ khô, mà bì to thì mới được có 7 lạng giò. 7 lạng giò đấy thì mình ngâm 7 lạng giò thì ngâm được có 4 cá gạo. Each region has their own technique in creating the arsh, the main ingredients of the dish. Đắc Sở villagers often use grapefruit skins, which were dried out from 10 days to 2 weeks previously. Well, this cake is called ash cake for a reason, because the ash from burning a grapefruit skin is a major ingredient that creates the beautiful golden brown color for the cake and a part of its flavor. So here is the process of making ash. So this is the final water. It has this light yellow color, which is not easy to distinguish it from normal water if we just look at it. But when we touch it, it is a little bit oily and it smells like smoke. So now we're gonna add this water to the sticky rice.
sticky rice was soaked in ash water for a day and then was left to dry off for a few hours. While waiting for the rice, Ning boils the zong leaves. She says the nice amber color of the cake is partly due to the boiled zong leaves. Tại sao mình lại ở làng Đắc Sở thì lại chuyên gói bánh do dáng nó hơi gù như thế ạ? Cháu thấy là cũng có rất là nhiều loại hình dáng. Có nhiều loại nhưng mà ở quê này là gói bánh gù. Ăn thì bóc ra thì nó dáng nó đẹp mà ăn nó có độ gù này, ăn nó dẻo dai ở trong này. À thế ạ? Thì bác cho cháu thử gói được không ạ? Đấy cháu thử gói này. Đây cháu đặt là thế này. Cái lá này to là chỉ Đây lá to thì cháu đặt thế này, xong rồi đặt quay này. Cứ cho vào giữa ấy, xong rồi vén With gọn Ning's lên help, cho đẹp. I'm trying to wrap the cakes. At first, it looks so simple. Just put 2 or 3 zong leaves together, 2 spoons of sticky rice, and wrap it up. Mrs. Ning quickly folds the leaves, and it turns into a nice pyramid-shaped cake. Giờ cháu ràng đi xem. Well, it looks pretty easy when she does it, but when it comes to my turn, it's really hard because it's not easy at all to form such a shape. I think I'm gonna try one more time. Đấy. Này thì bây giờ mình cho vào đây. Thế cho vào cái hỏng ạ. Mình cho vào. Vâng. Chéo lên thế. Well, this step is easy. Đẹp. Cháu nghĩ là hay là bây giờ hai bác cháu mình cùng làm để cháu có thể vừa nhìn bác và cháu vừa bắt chước đúng không ạ? Được. Ning says there isn't any technique to it. The more you practice, the more you become skilled. You just need to be careful and clever with your hands, putting the rice in the middle of the leaves, which sits in the bent palm of your hand. And another important thing to remember is that you don't need to tie the cake tightly, as the sticky rice will rise. Cháu xem ạ. Well, this is Mrs. Ning's cake and this is mine. Well, Mrs. Ning told me that mine is almost there, but I think I still have a long way to go because mine doesn't look like, the perfect shape for the ash cake. Wow. Như bình thường mà bác ngồi một buổi sáng thì có thể gói được bao nhiêu chiếc ạ? Bác ngồi từ 4 giờ về đến 5 rưỡi là gói được 10 ca. 10 ca tức là khoảng bao 15 cân gạo. 15 cân gạo ấy ạ? Thế 15 cân gạo thì được khoảng bao nhiêu chiếc ạ? Được 300 chiếc. Không cần chặt hai cái đầu. Để bác sẽ cháu xem sản phẩm lần này đã. Đấy, đẹp hơn rồi đấy. Vâng. Thôi bây giờ công đoạn gói xong rồi ta bê vào bếp để luộc. Trước khi xếp vào nồi luộc. The pot must be cleaned before boiling the cakes to ensure the quality and the taste. If the pot was greasy, the cakes would be hard. Ning told me that we have to put 2 cakes into a pair, which prevents the cakes from absorbing water. The cakes must be boiled for at least 5 hours. So as you can see, now that the sticky rice inside is well cooked, it gets, much healthier and bigger than it was. And I already smell, the very special fragrance of the zong leaves. Although I really want to try one right now, but I still have to wait a little bit because this kind of cake tastes much better when it's cooler. This glossy golden brown cake, which was made by very simple ingredients, is accompanied by molasses or malt. It's the best. The local people here, they often make bánh giò or ash cakes all year round because this cake can be eaten in any season and in any occasions like the village festival or the Lunar New Year, or even on a daily basis like this. People often enjoy the cake as dessert after every meal because it is believed to help it digest better.
village in Nhị Khê commune of Thường Tín district has been long well known for making bánh dày or sticky rice cakes. And these small white round cakes are dear to many Vietnamese people, especially those in the north, as they represent purity and elegance. And passing by National Highway number 1A, you will find numerous stalls selling bánh dày like this. Chị, chợ bánh dày này bán thế nào? Bao nhiêu tiền một chiếc ạ? Mà gói to thì là 20.000, còn đâu gói nhỏ này thì là 15.000 em ạ. Thế chị có cho em hai loại, một loại nhân mặn này, một loại nhân ngọt này. Thế chị cho em một cái nhỏ loại ngọt đi ạ. Đấy, em cảm ơn. Thế thì mình bán bánh dày được bao nhiêu năm rồi ạ? Chị làm từ ngày xưa đấy, nó cũng nghỉ lại. Hôm nay em đến em rất muốn được tìm hiểu về cách làm món bánh dày truyền thống của làng Quán Gánh. Vậy thì chị có thể hướng dẫn em cách làm đúng không ạ? Rồi em cứ ăn rồi uống nước, chị sẽ đưa em về nhà để xem các cách thức nhà gia đình chị làm bánh như thế nào. Dạ vâng, em cảm ơn. Despite being located along crowded National Highway 1 in Hanoi's Thường Tín district, this village seems immune to the hectic traffic and is worth a visit. Cả làng mình thì có khoảng bao nhiêu hộ làm bánh dày hả chị? Cũng phải đến 3/4 là theo nghề của cha ông ngày xưa em ạ. 3/4 cả làng mình ạ? Thế tại sao em vào làng em không nghe thấy tiếng gọi là tiếng chảy giã bánh hả chị? Ôi cái nghề của bọn chị vất vả lắm. Dậy từ 1-2 giờ đêm làm các em ạ. Làm đêm là chủ yếu ạ? Hay là nhà chị có đám cưới người ta đặt, thế là nhà chị mới làm ban ngày thôi, còn đâu là cả làng là cứ 1-2 giờ đêm mới dậy. Vất vả lắm em ạ. Người này cũng vất nhờ chị nhỉ? Đây đã đến nhà chị rồi đây, xin mời em vào. Dạ. Còn giờ giới thiệu với em Em là chị. Chị gái chị. Vâng, em là chị ạ. Em là Lan Anh. Vào chị uống nước. Dạ. Then sister Nguyễn Thị Tuất is one among the young artisans in the village who were awarded the Golden Hands title for her contribution in preserving the traditional trade. 6 brothers and sisters in the family continue making bánh dày. Bánh dày or dày cake is made with a special kind of sticky rice from Hải Hậu district of Nam Định province. The rice must be cleaned and then soaked in water for about 4 to 5 hours before steaming. Oh my. Wow, this is much heavier than I thought. You have to be really careful to prevent the rice from falling out. This is really intensive. Chị ơi, thế này đã được chưa ạ? Thôi để chị làm cho, chưa được đâu. Nặng quá ạ. Thì cầm cái tay phải thật chặt này. Vâng. Không phải. Hai bên phun vào thì nó mới được thì. Chỗ này là 5 cân gạo đúng không chị? Mà lại còn vào ngấm vào nước nữa nhỉ? Ngấm vào nước thì ngâm vào nước rồi thì nó phải 7-8 cân. While waiting for the sticky rice to be cooked, we prepare the green bean filling. Mrs. Tuất uses a big stick to stir the cooked green beans, while I help her to add the sugar. Now at this stage we have to stir the green bean really quickly and thoroughly when it's hot, because when it's hot the sugar can melt. After stirring the green beans and sugar thoroughly, the pastry is put on a tray and then has some dried coconut and ground roasted sesame added. Now we have to wait for the sweetened green bean to cool, and in the meantime I will help them with the savory green bean. Bây giờ là mình sẽ cho gì vào đây ạ? Hạt tiêu. Vâng.
The savory version is mixed with some ground meat and pepper. Đây là cái công đoạn là mình nắm đậu vào này, xong rồi lát nữa là chị sẽ giã bánh chay, xong chị sẽ nhồi cái nhân đậu này vào trong cái bánh chay. And now it's time to pound the sticky rice. The stage requires about 50 minutes with a pounding machine and 2 strong people who have to carefully knead the sticky rice. Previously, local people had to pound the rice with a mortar, which took 4 or 5 people at least 40 minutes. The pastry is now white and much glutinous. It is then divided into small pieces to make the cake's coating. It is not easy at all to do this step. It obviously requires skill. As you can see, everyone is working really quickly right now because, when the pastry cools down, we cannot mold it anymore. And actually, this pastry is edible right now. So what did I try? It's really soft. Bánh xay are finally coated in a little bit of cooking oil and wrapped in zong leaves. Even at this moment, it still requires a lot of skills. I think my first attempt failed because, the leaf itself is really oily and it's really hard to fold the angle. So I think I'm gonna, try one more time. And chị ơi, chị giúp em sửa lại cái này được không anh? Em không gấp được nó vào. And these small round and white cakes are now ready to be served, with them being a common sight at weddings or festivals. It is a taste of Vietnamese countryside. People passing by often stop for a bite of bánh xay and a cup of green tea. And they also remember to buy some as gifts for their families and friends. And thus, many of these little tasty cakes have been brought to all parts of the country. Located in a traditional land with many historical sites and cultural festivals, Giang Sa is one of Vietnam's oldest villages. Following Nguyễn Văn Cần, an official from the management board of Giang Sa Village Culture and Historical Sites, we visit Giang Sa Temple and listen to the story about Lý Nam Đế, the first king of Vietnam, who used to live here before he rose up in arms against the Chinese. Làng Giang Xá chúng tôi từ cổ xưa đến nay, các cụ và nhân dân biết làm rất nhiều loại bánh, nhưng quý nhất và giá trị nhất vẫn là món bánh bát cổ truyền, là làm trước tiên là để dâng cúng đức vua vào những ngày lễ hội, những ngày lễ trọng, sau đó là cúng gia tiên. Nếu nói từ thuở xưa nhé, duy nhất chỉ có mỗi làng Giang Xá chúng tôi là nhân dân biết làm bánh bát. Thì khoảng 10-20 năm trở lại đây, kinh tế là của đất nước được phát triển và món bánh bát thì trở thành đặc sản của quê hương. Và hiện nay là làng Giang Xá chúng tôi gia đình nào các cụ cũng biết làm, và khi các cụ rồi thì bố mẹ biết làm thì truyền lại cho các con các cháu thế hệ, đặc biệt là các bà phụ nữ, những bà nội trợ thì là rất khéo tay. Từ đời xa xưa là các cụ truyền lại cho các thế hệ, tức là cha, ông, rồi đến chúng tôi và đến các cháu. Và nó cũng là một cái nghề rất là đặc trưng của địa phương, mà không ở đâu có thể có cái nghề này cả. Từ lúc tấm bé đã phải nhìn bố mình chẳng hạn, tức là làm,
sau đó và học hỏi và tức là hỏi thêm kinh nghiệm của các bậc cao niên trong làng nữa để kết hợp ra làm ra sản phẩm ngon nhất, đạt tiêu chuẩn nhất. In this family, apart from doong, Điều is also a skillful bak cake maker. She taught me how to knead dough to make bak cake. The dough is made from ground high-quality sticky rice after soaking in water for 2 to 3 hours. Oops, bỏ hẳn ra. A bak cake has 3 different layers. We have white, red, and yellow. And in order to create that red and white layers, we now have divided the dough into 2 different parts. And this part, as you can see right here, we do nothing with it. We just leave it to rest. And the other part, which is also the sticky rice dough, but we have squeezed to get rid of some water, so it's a little bit drier. And we're gonna mix this with the seeds from the guk fruit to create the red color. In Vietnam, guk fruits are mostly used for soy guk or red sticky rice. But in some localities, people use guk fruit to create many delicious dishes, and bak cake is one of them. Thế để cô trộn nốt ra, cháu mang cái trắng đi vào bếp cho ông quay cho cô. Vâng, vâng. This old man puts a piece of dough on a hot frying pan, turns it around while pressing until it's thin equally. Cũng vừa làm vừa dàn nó ra đây đúng không ạ? Vâng. Thì không đồng nhất thì có nghĩa là bánh sẽ không đạt tiêu Cụ ơi, thế con thấy là cụ đang dùng tay, tại sao mình không dùng ví dụ như là 2 cái thìa để cho nó đỡ nóng hả cụ? Vì tôi dùng nó quen rồi. Ngày xưa là các cụ toàn làm như thế này cả. Vâng. Thì bây giờ là giữ đúng cổ truyền. Khi nghĩa là bắt đầu chỗ nào mà nó chưa chín ấy, thì mình nghĩa là phải nhấn mạnh vào cái chỗ ý. Tức là dùng tay thì mình có... Thì thật là tay mắt nhìn tay mó. Thì nó chỗ nào mà nghĩa là nghi bánh là nó chưa được đều thì mình chú ý vào cái chỗ phần đó. Này, nóng lắm chứ không phải vừa đâu. This cake is called bak cake because bak literally means fry. While talking to me, Mr. Thu continuously turns the dough despite the increasing heat. After each 5 minutes, he flips the thin sticky rice sheet over. Ông ơi, thế thì mình làm động nhiều trên lửa như thế này thì tay có bị sưng hay bị thương không? Coi như làm như thế này, nếu là thời gian đầu tiên mới vào cái học bát này ấy, thì nó cũng có nghĩa là tay bị bỏng hoặc bị rộp, thì phải như thế là ngâm tí nước, hoặc là sẽ dùng cái mát để cho tay nó có thể là sẽ nghĩa là dịu đi. Thế nhưng mà trong quá trình lâu năm rồi thì tay nó là bình thường. Vâng. Quen dần đấy đúng không? Thế mà làm như thế nhiều quá ấy, thì nó có mệt. Wow, it's already really hot sitting next to the stove. I can't imagine how he can like touch the dough, which is literally fried on the pan with his bare hands. I don't think I can do it at all. No. Oh. Hả? Even when it's like being taken off, the pan is already is still really hot. After frying the dough sheets, we have to be very quick to finish the final process, wrapping the cakes. The cooked sweet green beans have been rolled into long cylinders. The sticky rice sheets are put on each other, red first, then white. Now at this stage, you have to kind of spread out the cooked dough evenly. And you know, it's the 2 layers have been sticked together. But one thing to remember is that you have to do it really quickly when the dough is still hot. Because when it dry out, it's really hard to kind of roll over. With their skillful hands and creative minds, the villagers have created not only a delicious, but also a very beautiful cake.
More importantly, this specialty used to be food offerings to the king, so it is considered the village's treasure. Giang Sao village is one among main places which worship King Lý Nam Đế. Every year, Giang Sao villagers organize a festival to commemorate the first king of Vietnam. For artisan Đỗ Phú Thủ and his son, they take pride in offering the cakes to the village's tutelary god as a way to express their gratitude to their predecessors. Each region has its own specialty and its own technique of cooking. So just by traveling around, you can learn a lot from the local gastronomy scenes of each region. So we hope that with the 3 kinds of traditional cakes that we brought to you in this episode, you've already had a taste of not only the cuisine, but also the culture of this land of hundreds of crafts. Well, thank you so much for watching Fine Cuisine today. I hope to see you next time. Goodbye.